Video này là một tập hợp tổng thời lượng khoảng 1 tiếng, tôi mất 3 tháng để hoàn thành nó. Thông qua video này, bạn sẽ hiểu được chip hoạt động như thế nào, chip được sản xuất ra sao, nguyên lý của máy quang khắc là gì, tại sao máy quang khắc EasyUV rất khó chế tạo. Đây là video phổ cập kiến thức toàn diện nhất về chip và công nghệ quang khắc trên Internet Việt Nam tính đến thời điểm hiện tại. Chip hoạt động như thế nào? Để trả lời câu hỏi này, trước tiên chúng ta cần hiểu cách máy tính hoạt động. Chúng ta đều biết, nền tảng của máy tính là hệ nhị phân, có điện đại diện cho 1, không có điện đại diện cho 0, nhưng chỉ với hai con số 0 và 1, làm thế nào để biểu diễn vạn vật trong thế giới này? Có hai cách trả lời. Câu trả lời hài hước, có một câu chuyện cười cũ về lập trình viên. Anh ta có 4 đứa con, đứa đầu tiên tên là Linh Linh, đứa thứ hai là Linh Nhất, đứa thứ ba là Nhất Linh, đứa thứ tư là Nhất Nhất, nếu sinh thêm đứa thứ năm thì đặt tên là gì? Tất nhiên là Nhất Linh Linh rồi. Dựa vào cách đặt tên này, con gái của Tú Hằng Vũ được đặt tên là Tú Nha Nhã. Bạn đoán xem cô bé là con thứ mấy? Câu trả lời chính thức, hệ nhị phân 0 và 1 có thể biểu diễn tất cả các con số. Ví dụ, số 0, 1, 2, 3, 4. Trong hệ nhị phân sẽ là 0, 1, 10, 11, 100. Nếu chúng ta gắn số với chữ cái, ta có thể biểu diễn toàn bộ bảng chữ cái tiếng Anh. Ví dụ, 65 đại diện cho chữ A, 66 đại diện cho chữ B, 67 đại diện cho chữ C. Đối với tiếng Việt, nguyên tắc cũng tương tự, chúng ta chỉ cần dùng thêm vài chục nghìn số khác nhau để đại diện cho các ký tự. Bây giờ, bạn đã có thể dùng 0 và 1 để biểu diễn tất cả các con số, chữ cái, ký tự đặc biệt và cả âm thanh, hình ảnh, video. Âm thanh gồm cao độ, cường độ và âm sắc, thực chất lần lượt tương ứng với tần số, biên độ và dạng sóng của âm thanh. Sóng âm có thể được chia thành nhiều đoạn cực nhỏ và mỗi đoạn được biểu diễn bằng một con số. Tương tự như vậy với hình ảnh, ta chia nó thành nhiều ấu vuông nhỏ, mỗi ấu gọi là một pixel. Ví dụ, một bức ảnh 1 triệu pixel, thực chất là 1 triệu ấu màu nhỏ. Để biểu diễn mọi màu sắc trên thế giới, chúng ta chỉ cần 3 màu cơ bản: đỏ, xanh lá, xanh dương. Mỗi màu được chia thành 256 mức độ, từ 0 tối nhất đến 255 sáng nhất. Bằng cách kết hợp 3 giá trị màu này, chúng ta có thể tạo ra tất cả các màu sắc. Vậy nên, một bức ảnh 1 triệu pixel có thể được lưu trữ bằng 1 triệu bộ số. Còn video, về bản chất, nó chỉ là một chuỗi hình ảnh liên tiếp nhau, hiển thị theo thời gian để tạo ra chuyển động. Ví dụ, 25 khung hình trên giấy nghĩa là mỗi giây có 25 hình ảnh, 60 khung hình trên giấy nghĩa là mỗi giây có 60 hình ảnh. Bạn thấy đấy, chỉ cần có đủ số lượng 0 và 1, bạn có thể ghi lại và biểu diễn mọi thứ trên thế giới. Chúng ta đã nói về cách lưu trữ thông tin, bây giờ hãy xem cách thực hiện tính toán. Trong hệ thập phân, phép cộng khá phức tạp, đến mức đứa trẻ 4 tuổi cũng không thể nhớ nổi 8 cộng 2 bằng mấy, 9. Nhưng trong hệ nhị phân, phép cộng đơn giản hơn nhiều, chỉ có 3 quy tắc: 0 cộng 0 bằng 0, 0 cộng 1 bằng 1, 1 cộng 1 bằng 0, nhưng phải nhớ cộng lên hàng cao hơn. Tuy nhiên, để thiết kế một mạch điện có thể thực hiện phép cộng, ta cần đơn giản hóa cách suy nghĩ. Hãy xem quy tắc cộng trong nhị phân: 0 cộng với 0, kết quả là 0, 0 cộng với 1, kết quả là 1, 1 cộng với 1, kết quả là 0, nhưng phải nhớ một lên hàng cao hơn. Quy luật ở đây là gì? Nếu hai số giống nhau, kết quả là 0, nếu khác nhau, kết quả là 1. Đây chính là cổng EXO. Bạn có thể thực hiện quy tắc này chỉ với 3 người, mỗi người cầm một tấm thẻ số 0 hoặc 1. Người thứ ba sẽ quan sát hai người đầu tiên, nếu hai thẻ giống nhau, giơ thẻ 0, nếu hai thẻ khác nhau, giơ thẻ 1. Đây chính là cổng EXO, một cổng logic cơ bản giúp xử lý phép toán trên từng bit riêng lẻ. Nhưng khoan, bạn có thể đang thắc mắc, vậy còn trường hợp cộng lên hàng cao hơn thì sao? Đúng vậy, chúng ta chưa xử lý điều đó, nhưng thật ra, nó cũng không quá phức tạp. Chỉ khi cả hai số đều là 1 thì mới cần phải cộng lên hàng cao hơn. Nói cách khác, chỉ khi 1 cộng 1, ta mới cần thêm một giá trị 1 vào hàng trên. Đây là gì? Đây chính là cổng n. Vậy nên, nếu bạn có 3 người, bạn có thể hướng dẫn người thứ ba như thế này. Nếu hai người đầu tiên đều giơ số 1, thì bạn cũng giơ 1. Đây chính là cổng n trong logic kỹ thuật số. Bây giờ, hãy kết hợp lại 6 người này và tối ưu hóa một chút. Ta có thể giảm bớt 2 người, chỉ cần 4 người là đủ. Hai người bên trái đại diện cho hai số cần cộng, hai người bên phải sẽ cho ra đáp số của phép cộng. Người đầu tiên bên phải thực hiện EXO, đưa ra đáp số của bit hiện tại, người thứ hai bên phải thực hiện AND, quyết định có cần cộng lên hàng cao hơn hay không. Ok, bây giờ hãy thử xem bộ cộng của bạn hoạt động như thế nào nhé. 0 cộng 0, người thứ nhất thấy hai số giống nhau, giơ 0, người thứ hai thấy không có hai số 1, cũng giơ 0, kết quả 00 tức là 0. 0 cộng 1, người thứ nhất thấy hai số khác nhau, giơ 1, người thứ hai thấy không có hai số 1, giơ 0, kết quả 01 tức là 1. Tương tự như vậy, chúng ta cũng có thể tính toán 1 cộng 0 bằng 1. 1 cộng 1, người thứ nhất thấy hai số giống nhau, giơ 0, người thứ hai thấy cả hai số đều là 1, giơ 1, cả di một lên hàng cao hơn, kết quả 10, tức là 2 trong hệ thập phân. Bây giờ, nếu bạn muốn cộng nhiều chữ số hơn, hoặc thực hiện các phép toán khác như trừ, nhân, chia, chỉ cần thêm nhiều người hơn và bổ sung nhiều quy tắc logic hơn, vì phép cộng là nền tảng của tất cả các phép toán khác. Nếu bạn giải quyết được phép cộng, bạn có thể xây dựng toàn bộ hệ thống xử lý phức tạp hơn, hay nói cách khác,
bạn vừa đặt nền móng cho một máy tính thực sự. Vậy nên, trong tiểu thuyết tam thể, chúng ta chỉ cần huấn luyện binh lính ghi nhớ một số quy tắc logic đơn giản là có thể sử dụng 30 triệu người để tạo thành một máy tính bằng người cực kỳ mạnh mẽ. Lúc này, vấn đề toán học đã biến thành vấn đề logic, nhưng toán học vốn rất phức tạp, chẳng lẽ chúng ta cần vô số quy tắc logic để xử lý? Không hẳn. Cuối cùng, người ta phát hiện ra rằng chỉ cần 4 loại logic cơ bản, chúng ta có thể biểu diễn tất cả các bài toán. 4 quy tắc đó là: cổng N, chỉ khi cả hai đầu vào đều là 1 thì đầu ra mới là 1. Cổng O, chỉ cần một trong hai đầu vào là 1 thì đầu ra sẽ là 1. Cổng Nut, đảo ngược đầu vào, nếu vào không thì ra 1, nếu vào 1 thì ra 0. Cổng EXO, hai đầu vào giống nhau thì ra 0, khác nhau thì ra 1. Nhưng làm thế nào để hiện thực hóa những logic này bằng mạch điện? Hóa ra cũng không quá khó, như đã nói trước đó, có điện bằng 1, không có điện bằng 0. Hay lấy một ví dụ đơn giản, cổng N có thể được tạo ra bằng một mạch điện nối tiếp, nếu cả hai công tắc đều được bật, thì mạch sẽ có dòng điện chạy qua, nếu một trong hai công tắc bị tắt, thì dòng điện bị ngắt, đầu ra sẽ là 0. Nhưng có một vấn đề nhỏ, ai sẽ điều khiển các công tắc này? Trong một mạch điện thuần túy, dòng điện có nghĩa là 1, không có điện nghĩa là 0. Chúng ta cần một cơ chế sao cho khi có điện, công tắc sẽ tự động bật, và khi không có điện, công tắc sẽ tự động tắt. Vậy có phải chúng ta cần hai người tí hon đứng cạnh công tắc, chỉ để bật tắt nó theo dòng điện? Tất nhiên là không, giải pháp chính là một công tắc tự động, thứ có thể tự bật khi có điện và tự tắt khi không có điện. Cách đơn giản nhất để làm điều này là sử dụng một nam châm điện. Khi dòng điện chạy qua nam châm điện, nó hút một miếng sắt này sẽ kéo theo một công tắc, đóng mạch điện. Khi dòng điện tắt, nam châm mất lực hút, công tắc tự động mở ra. Thiết bị này được gọi là rơ le. Với rơ le, chúng ta có thể lắp chúng vào mạch điện ban đầu, và những người tí hon điều khiển công tắc có thể nghỉ hưu. Thực tế, những chiếc máy tính điện tử đầu tiên đã được chế tạo bằng cách ghép hàng nghìn rơ le lại với nhau, cùng với vô số dây điện phức tạp. Nhưng rơ le lại có một vấn đề, cồng kềnh và chậm chạp. Bạn có thể tưởng tượng được một máy tính làm từ rơ le sẽ lớn thế nào không? Năm 1946, IBM chế tạo một máy tính dựa trên rơ le, với hơn 3.000 rơ le, dài 16 mét, nặng 4,5 tấn, trông không khác gì một đoàn tàu hỏa. Trong khi đó, con chip trong chiếc điện thoại của bạn ngày nay chứa hàng chục tỷ bóng bán dẫn, mạnh mẽ hơn hàng triệu lần. Và để hiểu được cuộc cách mạng đó diễn ra như thế nào, hãy chuẩn bị tinh thần, vì chủ đề hôm nay khá dài và mang tính học thuật. Nếu bạn đang xem vào buổi sáng, hãy pha một ly cà phê, còn nếu là buổi tối, cứ thoải mái lấy chút sờ nắc để nhâm nhi. Ngay bây giờ, chúng ta sẽ cùng khám phá cách bán dẫn đã thay đổi hoàn toàn thế giới hiện đại. Xin chào mọi người, mình là Tùng Dũ, và đây là nơi chúng ta cùng nhau giải mã những bí ẩn của công nghệ. Trước khi bước vào thế giới bán dẫn, chúng ta hãy làm quen với cấu trúc nguyên tử. Ai cũng biết nguyên tử gồm hạt nhân và các electron, nhưng electron không bay loạn xạ mà tuân theo những quy tắc chặt chẽ, chúng phân bố thành từng lớp, gọi là mức năng lượng. Một nguyên tắc quan trọng, electron rất lười. Nếu có chỗ trống ở mức năng lượng thấp hơn, chúng sẽ tìm cách nhảy xuống ngay, nhưng mỗi mức chỉ chứa được một số lượng electron nhất định, được tính theo công thức 2n bình phương, với n là số thứ tự của lớp vỏ. Lớp thứ nhất chứa tối đa 2 electron, lớp thứ hai chứa tối đa 8 electron, những electron còn lại buộc phải di chuyển ra xa hơn, nằm ở lớp ngoài cùng, và đây chính là electron hóa trị, những tay chơi quan trọng quyết định tính chất của nguyên tử. Tại sao electron hóa trị quan trọng? Nếu lớp ngoài cùng có đủ 8 electron, nguyên tử sẽ ổn định, không thích kết hợp với nguyên tử khác. Nếu chưa đủ 8 electron, nguyên tử sẽ tìm cách liên kết với nguyên tử khác để bù đắp. Đây chính là quy tắc 8 electron, nguồn gốc của hàng loạt hiện tượng vật lý và hóa học, trong đó có tính dẫn điện. Dòng điện thực chất là gì? Đó là dòng chảy của electron. Ở kim loại, hạt nhân nguyên tử không giữ chặt electron hóa trị, cho phép chúng tự do di chuyển, nên kim loại dẫn điện. Ở chất cách điện, hạt nhân giữ chặt từng electron, không cho chúng di chuyển, nên không dẫn điện. Còn bán dẫn thì sao? Nguyên tử silicon có 14 electron, lớp thứ nhất có 2 electron, lớp thứ hai có 8 electron, lớp ngoài cùng có 4 electron, còn thiếu 4 electron để đạt trạng thái ổn định. Nhưng silicon có một giải pháp, chia sẻ electron. Trong tinh thể silicon, mỗi nguyên tử liên kết với 4 nguyên tử silicon khác, cùng nhau chia sẻ electron để đạt đủ 8 electron ở lớp ngoài cùng. Khi đã ổn định, các electron không còn muốn di chuyển nữa, nên tinh thể silicon nguyên chất gần như không dẫn điện. Làm thế nào để silicon dẫn điện? Muốn silicon dẫn điện, chúng ta phải pha thêm tạp chất để phá vỡ sự ổn định của nó. Khi không còn ổn định, nó sẽ bắt đầu dẫn điện. Ví dụ, nếu pha tạp chất là phosphor, nguyên tử phosphor có 15 electron, lớp trong cùng có 2 electron, lớp thứ hai có 8 electron và lớp ngoài cùng có 5 electron. Khi đưa phosphor vào tinh thể silicon, 4 trong 5 electron sẽ liên kết với các nguyên tử silicon xung quanh, nhưng còn một electron dư thừa, không có đối tác để liên kết, nên nó tự do di chuyển trong mạng tinh thể. Và thế là, chúng ta đã tạo ra một chất bán dẫn có nhiều electron tự do, giúp nó dẫn điện tốt hơn. Loại bán dẫn này được gọi là bán dẫn loại N, hay còn gọi là bán dẫn cho electron. Ngược lại, nếu pha thêm nguyên tử bo có 5 electron, với 3 electron ở lớp ngoài cùng,
khi liên kết với silicon, nó thiếu một electron để tạo đủ 4 liên kết, điều này tạo ra một lỗ trống, hay còn gọi là lỗ trống điện tử. Và rồi, khi một electron ở gần đó thấy có vị trí trống, nó sẽ nhảy vào lấp chỗ, nhưng sau khi electron di chuyển, nó lại để lại một lỗ trống khác. Cứ thế, các electron liên tục hoán đổi vị trí, giúp bán dẫn dẫn điện. Chất bán dẫn có nhiều electron dư thừa, được gọi là bán dẫn loại N, còn gọi là bán dẫn người cúng dường. Chất bán dẫn có nhiều lỗ trống điện tử, được gọi là bán dẫn loại pi, hay còn gọi là bán dẫn đi khất thực. Nếu chúng ta nối cực âm vào bên của người cúng dường, thì sẽ có một dòng cơm cúng, tức là electron, không ngừng được gửi đến người cúng dường qua dây dẫn. Còn bên người khất thực thì sao? Vì đã nối với cực dương, các electron mang điện tích âm sẽ bị hút về phía đó. Khi ấy, những người khất thực phía trước đột nhiên thấy bát của mình trống rỗng, họ bắt đầu lo lắng. Tôi vẫn chưa ăn no, xin hãy bố thí thêm. Bên người cúng dường, vốn đang có cả một đống cơm cúng chất đầy tay, vừa nghe thấy thế thì mừng rỡ. Ôi trời ơi, cuối cùng cũng có người cần cơm rồi. Thế là họ nhanh chóng ném cơm vào bát của người khất thực. Nhờ đó, electron lại có thể điền vào các lỗ trống và tiếp tục di chuyển. Khi dòng electron chảy liên tục, dòng điện được hình thành. Nhưng nếu chúng ta đảo ngược cực của nguồn điện thì sao? Và bên người cúng dường giờ đã mang điện dương. Việc mang điện dương này có một hệ quả, vì cùng dấu thì đẩy nhau, nên các electron không thể di chuyển qua nữa. Vậy nên, dù phía sau vẫn còn rất nhiều bát sống của người khất thực, nhưng những người đứng trước đã nói, chúng tôi đã ăn no rồi, xin người cúng dường đừng gửi thêm cơm nữa. Thế là quá trình dâng cơm dừng lại. Vùng giao thoa giữa người cúng dường và người khất thực, theo thuật ngữ chuyên môn, được gọi là mồi nối PN Junction, khu vực mà bát của người khất thực vẫn còn cơm, còn người cúng dường thì không còn cơm để cho, vì lượng cơm đã cạn kiệt, được gọi là vùng nghèo. Bạn thấy đấy, chỉ cần đặt người cúng dường và người khất thực cạnh nhau, quá trình dâng cơm sẽ nhanh chóng dừng lại. Nhiều người cúng dường vẫn còn cơm nhưng không thể gửi đi, trong khi đó, nhiều người khất thực vẫn còn bát giống. Nhưng bây giờ, nếu chúng ta thêm một nguồn điện bên ngoài, chuyện gì sẽ xảy ra? Nếu chúng ta nối cực âm vào phía người cúng dường, thì sẽ có nguồn cơm cúng dường vô tận, hay nói cách khác, các electron sẽ thông qua dây dẫn mà chạy đến người cúng dường, còn bên người khất thực thì sao? Vì họ nối với cực dương, nên các electron mang điện âm sẽ bị hút về phía cực dương. Thế là, những người khất thực ở phía trước lại thấy bát của mình trống rỗng. Lúc này, họ bắt đầu sốt ruột. Tôi còn chưa ăn no, xin hãy cúng dường thêm cơm. Bên phía người cúng dường, những người đang ôm một đống cơm đến mỏi tay, nghe thấy vậy thì mừng rỡ. Ha ha, chúng tôi chờ câu này nãy giờ. Thế là họ nhanh chóng ném cơm vào bát của người khất thực. Và như vậy, các electron có thể tiếp tục di chuyển thông qua các lỗ trống, khiến dòng điện tiếp tục lưu thông và hình thành dòng điện ổn định. Nhưng nếu chúng ta đổi cực của nguồn điện thì sao? Lần này, cực dương nối với người cúng dường. Ban đầu, người cúng dường đã có rất nhiều cơm, nhưng bây giờ, vì họ bị nối với cực dương, mà cơm lại mang điện âm, nên cơm sẽ bị hút về cực dương, còn bên phía người khất thực, họ vốn có rất nhiều bát giống, nhưng lúc này, cực âm lại gửi sang rất nhiều cơm, thế là mọi người khất thực đều ăn no, không cần thêm cơm nữa. Còn bên người cúng dường, cuối cùng họ cũng trút được gánh nặng, không cần tiếp tục cúng dường, tất cả đều hài lòng, nhưng dòng điện không còn chạy nữa. Vậy đấy, giữa người cúng dường và người khất thực có một quy luật, người cúng dường có thể gửi cơm cho người khất thực, nhưng người khất thực không thể gửi cơm ngược lại. Hay nói cách khác, trong mối nối PN, dòng điện chỉ có thể chảy theo một chiều nhất định, không thể đảo ngược, và đó chính là diode. Bây giờ, chúng ta đặt người khất thực ở giữa, hai bên là người cúng dường, tạo thành một cấu trúc sandwich. Sau đó, chúng ta nối nguồn điện vào hai bên, vậy điều gì sẽ xảy ra? Thực ra, điều này tương đương với việc đặt hai diode quay lưng vào nhau. Chúng ta đã biết, trong diode, dòng điện chỉ có thể chạy theo một hướng. Giờ bạn đặt hai cái quay ngược lại và ép sát nhau, tất nhiên sẽ chẳng bên nào dẫn điện được cả. Vì vậy, trong điều kiện bình thường, cấu trúc sandwich này không dẫn điện, giống như một công tắc đang ở trạng thái tắt. Vậy làm thế nào để bật công tắc? Chúng ta sẽ điều chỉnh một chút. Bên trái, người cúng dường có nhiều cơm hơn, tức là tăng nồng độ pha tạp, tạo ra nhiều electron hơn. Người khất thực ở giữa, ít đi một chút, nghĩa là lớp này sẽ mỏng hơn. Bên phải, người cúng dường cũng có nhiều cơm hơn. Bây giờ, chúng ta nối nguồn điện vào phía trái, với người cúng dường bên trái nối với cực âm, người khất thực ở giữa nối với cực dương. Nhìn riêng đoạn này, đây chính là một diode. Lập tức, dòng điện chạy qua, người cúng dường bên trái liên tục đưa cơm cho người khất thực lại chuyển cơm về phía cực dương. Do đó, sẽ luôn có những chiếc bát trống tạm thời xuất hiện, nhưng đừng quên, bây giờ cơm thì nhiều, mà người khất thực thì ít. Bên trái, người cúng dường có quá nhiều cơm, vậy nên, chỉ cần thấy có một cái bát trống, ngay lập tức hàng loạt người cúng dường sẽ tranh nhau đổ cơm vào, nhưng vấn đề là, bát của người khất thực chỉ có một cái. Thế nên, dư thừa cơm không có chỗ đặt, mà quay lại gửi cơm về bên trái cũng không được, vì đám người cúng dường bên đó đã ôm cả đống cơm rồi. Lúc này, nhìn sang bên phải, nơi đó cũng có một nhóm người cúng dường, nhưng tay họ đang rảnh hơn. Vậy chỉ còn một cách, đưa cơm sang bên phải.
Thế là các electron trực tiếp vượt qua vùng PN đến bên kia. Một khi đã đến được bên phải, mọi thứ trở nên đơn giản hơn, vì bên phải được nối với cực dương, nên các electron cứ thế mà chạy thẳng vào cực dương. Thấy rồi chứ, dòng điện đã được kích hoạt, tương đương với công tắc được bật. Thấy chưa, chỉ cần đường A không có dòng điện, thì đường B cũng không có dòng điện, nghĩa là công tắc đang tắt. Chỉ cần đường A có dòng điện, thì đường B cũng có dòng điện, nghĩa là công tắc đang bật. Vậy là bạn đã có một công tắc điện tử rồi đấy. Bây giờ, nếu chúng ta đặt nó vào mạch điện trước đó, chẳng phải đã có thể thực hiện phép cộng đơn giản nhất hay sao? Cái này chính là bóng bán dẫn. So với rơ le cơ khí và ống điện tử, thì diode và bóng bán dẫn đơn giản hơn nhiều, chỉ cần pha tạp các nguyên tố khác nhau vào silicon là có thể chế tạo ra chúng. Vậy nên, các nhà khoa học đã nghĩ ra một cách tối ưu hơn, không cần tách từng transistor riêng lẻ, gắn chân vào rồi nối dây rườm rà nữa, thay vào đó, chúng ta có thể pha tạp trực tiếp trên một tấm silicon nguyên khối. Ví dụ, hai vùng ngoài cùng pha tạp phosphor, vùng giữa pha tạp bò, thế là một transistor NPN được tạo ra. Các loại transistor khác cũng chỉ khác ở cách pha tạp mà thôi. Sau đó, chúng ta tráng một lớp dây kim loại, nối các thành phần lại với nhau, vậy là ta đã có một mạch điện hoàn chỉnh. Đây chính là mạch tích hợp, dù một vi mạch có phức tạp đến đâu, thì nó cũng chỉ được tạo thành từ những linh kiện đơn giản nhất, và các dây dẫn kim loại, chúng ta cũng gọi nó là chip. Chip hoạt động như thế nào? Bản chất của nó rất đơn giản, dùng kỹ thuật pha tạp để tạo ra nhiều linh kiện bán dẫn nhỏ trên một tấm silicon, kết nối chúng lại để tạo thành các cổng logic, kết hợp các cổng logic để tạo thành các khối xử lý phức tạp. Cuối cùng, dùng các khối xử lý này để thực hiện các phép toán nhị phân. Từ đó, máy tính có thể giải quyết các bài toán phức tạp, và vì mọi thứ đều có thể chuyển thành bài toán, nên máy tính có thể xử lý mọi vấn đề trong mọi lĩnh vực. Tất nhiên, nghe có vẻ đơn giản, nhưng quá trình thực tế thì cực kỳ phức tạp. Bạn có biết mạch tích hợp đầu tiên trên thế giới trông như thế nào không? Nhìn khá là nguyên thủy nhỉ. Đúng nghĩa tự tay làm chip, nhưng bây giờ, một con chip đã có tới hàng chục tỷ transistor. Nếu chúng ta phóng to con chip lên, bạn sẽ thấy các linh kiện và mạch điện xếp san sát nhau, giống như một thành phố 3 chiều thu nhỏ, và những cấu trúc này đã đạt đến cấp độ nanomet. Làm thế nào để khắc những cấu trúc siêu phức tạp này lên một tấm silicon? Quá trình này có thể cần hàng trăm, thậm chí hàng nghìn bước. Vậy bằng cách nào chúng ta có thể biến cát thành chip qua hàng loạt công đoạn đó? Do thời gian có hạn, hôm nay chưa thể nói hết, nhưng trong loạt bài này vẫn còn rất nhiều nội dung hấp dẫn. Nếu bạn thấy hứng thú, hãy theo dõi mình nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá bí mật của ngành chế tạo chip. Để chế tạo mạch tích hợp, trước tiên bạn cần có một tấm wafer silicon, nhưng không phải tấm silicon bình thường, mà phải là silicon đơn tinh thể, tức là một khối tinh thể nguyên vẹn, không có tạp chất. Silicon đơn tinh thể dùng để sản xuất chip phải có độ tinh khiết đạt đến 99,999999999%, không cần đếm đâu, tổng cộng có 11 số 9, điều đó có nghĩa là trong 100.000 tấn silicon mới có chỉ 1 gam tạp chất. Vậy những tấm wafer silicon này được sản xuất như thế nào? Bước 1. Kéo tinh thể silicon. Đầu tiên, bạn cần chuẩn bị một cái nồi rất lớn, làm bằng thạch anh. Sau đó, bạn cho silicon đa tinh thể vào và đun nóng đến hơn 1400 độ C, đun thật mạnh cho đến khi silicon nóng chảy hoàn toàn. Tiếp theo, bạn thả vào một hạt tinh thể mầm và từ từ kéo nó lên. Trong quá trình kéo, silicon nóng chảy sẽ bám vào tinh thể mầm và dần dần đông đặc lại, hình thành các lớp kết tinh theo vòng tròn. Cứ như vậy, khi bạn tiếp tục kéo lên, một thanh silicon đơn tinh thể dài sẽ hình thành. Vì toàn bộ thanh này phát triển từ cùng một tinh thể mầm ban đầu, nên nó hoàn toàn nguyên khối và có cấu trúc tinh thể hoàn chỉnh. Kết quả, bạn thu được một thanh silicon đơn tinh thể dài hơn 1 mét. Sau đó, thanh này sẽ được mài nhắn và định vị các cạnh để chuẩn bị cho bước tiếp theo, cắt lát. Bước 2. Cắt lát silicon. Làm thế nào để cắt lát thanh silicon này? Bạn cần chuẩn bị một số sợi dây thép, tráng thêm một kim cương siêu nhỏ. Sau đó, kéo căng các sợi dây này và đặt lên một hệ thống trục quay, đặt thanh silicon vào, trục quay bắt đầu chuyển động, và từng lát silicon mỏng sẽ được cắt ra. Kỹ thuật này cao siêu đến mức nếu các thợ cắt thịt lợn thời xưa nhìn thấy cũng phải thốt lên, bậc thầy. Sau khi cắt lát, tấm silicon còn cần trải qua hàng loạt quy trình như mài nhắn, đánh bóng, bó góc để đạt độ hoàn hảo cần thiết. Đến đây, bạn đã có trong tay một tấm wafer silicon sáng bóng, nhẵn mịn và cực kỳ mỏng đến sẵn sàng cho những bước chế tạo chip tiếp theo. Bước 3. Oxy hóa. Silicon đơn tinh thể rất nhạy cảm và dễ bị nhiễm bẩn. Để bảo vệ nó, ta cần phủ lên một lớp màng bảo vệ, đó chính là silicon dioxide. Sau quá trình oxy hóa, silicon dioxide sẽ hình thành trên bề mặt. Đây là một vật liệu cách điện, giúp ngăn chặn dòng gió trong quá trình chế tạo chip, đồng thời, nó còn có thể đóng vai trò như một lớp chắn, ngăn không cho các tạp chất không mong muốn xâm nhập vào silicon. Bước này khá đơn giản, thông thường, nếu bạn để tấm silicon ngoài không khí, nó sẽ tự động phản ứng với oxy và từ từ hình thành một lớp silicon dioxide mỏng. Tuy nhiên, nếu bạn muốn đẩy nhanh quá trình, có thể đưa nó vào lò nhiệt độ cao khoảng 1200 độ C và bơm hơi nước vào, khi đó, lớp silicon dioxide sẽ hình thành nhanh hơn rất nhiều. Sau bước này, bạn đã có một tấm wafer silicon với lớp phủ bảo vệ. Tiếp theo, ta sẽ phủ lên một lớp quang trở dày khoảng 1 micromet để chuẩn bị cho bước quan trọng nhất, quang khắc. Bước 4.
Phủ quang trở, máy quang khắc không trực tiếp khắc lên tấm silicon, mà khắc lên lớp quang trở. Vì vậy, ta cần phủ một lớp quang trở lên wafer trước khi bắt đầu quá trình quang khắc. Lớp quang trở cần phải cực kỳ đều để không ảnh hưởng đến quá trình phơi sáng. Hiện nay, phương pháp phổ biến nhất là quay phủ. Cách thực hiện như sau: đặt tấm wafer lên một bàn hút chân không có thể xoay, bật bàn xoay để wafer quay tròn. Trong khi wafer đang quay, nhỏ dung dịch quang trở vào chính giữa wafer. Do lực ly tâm, quang trở sẽ bị đẩy ra ngoài và lan đều trên bề mặt wafer. Khi quay ở tốc độ cao, lớp quang trở sẽ trở nên rất mỏng và đồng đều, tạo điều kiện tốt nhất cho bước quang khắc tiếp theo. Bước 5. Quang khắc. Bây giờ, chúng ta bước vào giai đoạn quang khắc. Để thực hiện quá trình này, bạn cần một máy quang khắc, tiếc là không có hãng máy quang khắc nào tài trợ, nên không có link mua, ai cần thì tự tìm nhé. Quang khắc là gì? Nghe tên có vẻ như dùng ánh sáng để khắc lên wafer, nhưng thực ra ánh sáng không trực tiếp khắc bất cứ thứ gì. Nhiệm vụ chính của nó là truyền mô hình từ mặt nạ quang học lên lớp quang trở. Ví dụ, nếu chúng ta có một photo mark của công viên thời kỳ đồ đá, làm sao để truyền hình ảnh này lên quang trở? Quá trình này khá giống chiếu slide lên tường. Photo mark giống như một tấm phim ảnh, trên đó có thiết kế của vi mạch, dùng hệ thống thấu kính. Ánh sáng được chiếu qua photo mark và tạo ra hình ảnh trên lớp quang trở. Điểm khác biệt là slide thường phóng to ảnh, còn quang khắc thì thu nhỏ ảnh để đạt kích thước cực nhỏ trên wafer. Khi tiếp xúc với ánh sáng, quang trở sẽ thay đổi tính chất hóa học. Có hai loại quang trở dương, phần quang trở tiếp xúc với ánh sáng sẽ bị hòa tan trong bước rửa tiếp theo, vùng không bị chiếu sáng vẫn giữ nguyên. Đây là loại quang trở thường được sử dụng nhất hiện nay. Quang trở âm, phần quang trở tiếp xúc với ánh sáng sẽ cứng lại, còn vùng không có ánh sáng sẽ dễ bị rửa trôi. Loại này ít được dùng hơn trong các công nghệ hiện đại. Quang khắc là công nghệ quan trọng nhất trong sản xuất chip, nó đòi hỏi độ chính xác cực cao và liên quan đến hàng loạt công nghệ phức tạp. Vì thời gian có hạn, hôm nay chúng ta tạm dừng ở đây. Trong phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào chi tiết của quang khắc và các công nghệ liên quan. Nếu bạn thấy hứng thú, đừng quên theo dõi để cùng khám phá nhé. Bước 6. Hiển thị hình ảnh. Sau khi lớp quang trở được tiếp xúc với ánh sáng trong bước quang khắc, ta sẽ bước vào giai đoạn hiển thị hình ảnh. Hiển thị hình ảnh là gì? Nói một cách đơn giản, đây là quá trình rửa trôi những phần quang trở không cần thiết. Ví dụ, nếu chúng ta muốn khắc dòng chữ công viên thời kỳ đồ đá lên wafer, sau khi tiếp xúc với ánh sáng, quang trở tại khu vực có chữ sẽ trở nên hòa tan. Cách đơn giản nhất để làm điều này là ngâm cả wafer vào dung dịch hiển thị, phần quang trở đã bị biến đổi sẽ tan ra, để lại các khu vực cần khắc nhưng có vấn đề. Phương pháp ngâm hoàn toàn này có một số nhược điểm, chất lỏng có lực căng bề mặt, nên nó có thể không thấm vào những vùng cực nhỏ, dẫn đến rửa không sạch. Dung dịch hiển thị cần được thay đổi liên tục, giống như khi rửa nhiều rau, bạn phải liên tục thay nước để đảm bảo sạch hoàn toàn. Để khắc phục các nhược điểm trên, các nhà khoa học đã phát minh ra nhiều phương pháp hiển thị khác nhau. Hiển thị dạng phun sương, dung dịch hiển thị được phun liên tục lên wafer, đồng thời có dòng nước rửa trôi phần quang trở hòa tan. Hiển thị kết hợp. Đầu tiên, wafer được phủ một lớp dung dịch hiển thị, để yên một lúc cho quang trở phản ứng. Sau đó, tiếp tục phun sương, quay ly tâm và sấy khô để làm sạch hoàn toàn. Sau khi hoàn tất quá trình hiển thị, wafer sẽ được đặt vào lò nướng ở nhiệt độ 130 đến 200 độ C trong 30 phút. Mục đích không phải để giòn tan ăn được, mà là để làm quang trở còn lại bám chắc hơn, bởi vì ngay sau đó, nó sẽ phải chịu đựng những thử thách khắc nghiệt hơn trong quá trình khắc vật liệu. Bước 7. Khắc. Để khắc lên chip những hình ảnh đã được hiển thị trên lớp quang khắc, chúng ta cần thực hiện bước tiếp theo, khắc. Khắc thực ra khá giống với quá trình hiển ảnh. Nếu như hiển ảnh là đào rãnh trên lớp quang khắc, thì khắc chính là đào rãnh trên tấm silicon. Vì lớp quang khắc đã bị loại bỏ ở những phần không cần thiết, làm lộ ra bề mặt silicon bên dưới. Cách đơn giản nhất để khắc rãnh là ngâm trong dung dịch khắc. Khi đặt toàn bộ tấm silicon vào dung dịch khắc, các phần lộ ra sẽ bị hòa tan và hình ảnh trên quang khắc sẽ được khắc vĩnh viễn lên silicon. Phương pháp sử dụng dung dịch để hòa tan và tạo rãnh này được gọi là khắc ướt. Khắc ăn mòn ướt rất đơn giản, nhưng có nhiều vấn đề, ví dụ như vấn đề đẳng hướng. Bạn muốn quá trình khắc chỉ hòa tan phần bên dưới, nhưng trong thực tế, dung dịch ăn mòn không phân biệt phương hướng mà hòa tan cả trước, sau, trái, phải. Kết quả là hố được khắc ra không như mong đợi. Đây chính là vấn đề đẳng hướng. Một vấn đề khác là tỷ lệ chọn lọc. Dung dịch ăn mòn không chỉ hòa tan tấm silicon mà còn có thể hòa tan lớp quang khắc, chỉ là tốc độ hòa tan của hai chất khác nhau. Tỷ lệ giữa hai tốc độ hòa tan này được gọi là tỷ lệ chọn lọc. Giả sử bạn cần khắc một hố sâu trên tấm silicon, nhưng nếu tỷ lệ chọn lọc không đủ cao, rất có thể trước khi khắc xong, lớp quang khắc xung quanh đã bị hòa tan hết. Vì vậy, để đáp ứng yêu cầu kỹ thuật cao hơn, phương pháp khắc ăn mòn khô đã ra đời. Khắc ăn mòn khô hoạt động như thế nào? Để thực hiện khắc ăn mòn khô, bạn cần một buồng phản ứng. Phía trên buồng có một điện cực dạng đĩa tạo ra trường điện từ tần số cao. Phía dưới, chúng ta kết nối với điện cực âm và đặt tấm wafer vào. Sau đó, khí phản ứng được đưa vào buồng. Dưới tác động của sóng tần số cao, khí phản ứng bị ion hóa thành plasma, một tập hợp các điện tử mang điện tích âm và ion mang điện tích dương. Các ion dương này bị hút về phía wafer và chạm với bề mặt wafer với tốc độ cao, làm bong tróc những phần cần khắc. Tùy vào loại khí phản ứng, khắc khô có thể có những đặc điểm khác nhau. Nếu sử dụng khí ăn mòn hóa học,
quá trình chủ yếu dựa vào phản ứng hóa học để hòa tan vật liệu, đây gọi là tấn công hóa học. Cách này có tỷ lệ chọn lọc tốt, nhưng vấn đề đằng hướng lại nghiêm trọng hơn. Nếu sử dụng khí trơ, quá trình chủ yếu dựa vào va chạm vật lý của các ion để đánh bật nguyên tử ra khỏi wafer, đây gọi là tấn công vật lý. Phương pháp này giúp giảm vấn đề đằng hướng, nhưng lại có tỷ lệ chọn lọc kém hơn vì nó tấn công không phân biệt. Nhân tiện nói thêm, khắc ăn mòn là một trong những công đoạn ít bị thắt cổ trai nhất trong quy trình sản xuất chip. Khắc ăn mòn có vai trò rất quan trọng trong chế tạo chip. Nó giúp tạo ra các rãnh và gờ trên bề mặt chip. Nó cũng được dùng để loại bỏ lớp silicon dioxide trên bề mặt, giúp tạo vùng pha tạp trong tinh thể silicon để chế tạo transistor. Quay lại với MOSFET mà chúng ta đã đề cập lúc đầu, hai khu vực này cần được pha tạp phosphor để trở thành vùng loại N. Quá trình này sẽ được thực hiện thông qua pha tạp. Bước 8. Pha tạp. Giả sử chúng ta đã dùng khắc ăn mòn để tạo ra hai lỗ trên lớp màng silicon dioxide. Bước tiếp theo là đưa phosphor vào thông qua hai lỗ này. Có hai phương pháp phổ biến để thực hiện quá trình pha tạp. Phương pháp 1. Khuếch tán. Giống như khi bạn nhỏ một giọt mực vào nước, các nguyên tử trong chất rắn cũng có thể khuếch tán, nhưng cần đủ nhiệt độ và nồng độ. Vì vậy, chúng ta đặt tấm wafer vào trong lò khuếch tán ở nhiệt độ cao và bơm hơi tạp chất vào. Các nguyên tử tạp chất sẽ khuếch tán vào bề mặt wafer, rồi từ từ đi sâu vào bên trong. Nhưng khi kích thước chip ngày càng nhỏ, phương pháp khuếch tán không còn đáp ứng được yêu cầu vì khó kiểm soát chính xác nồng độ và độ sâu của pha tạp. Do đó, chúng ta cần một phương pháp chính xác hơn. Phương pháp 2. Cấy ion. Cấy ion sử dụng chùm hạt mang năng lượng cao để bắn trực tiếp các nguyên tử tạp chất vào wafer. Thiết bị cấy ion trông như thế này. Phần đầu tiên của thiết bị cấy ion là nguồn tạo ion. Vì khí là trạng thái dễ kiểm soát nhất, nên ban đầu chúng ta sẽ bơm vào các khí chứa tạp chất như phosphine hoặc boson trifluoride. Khi các khí này đi qua buồng ion hóa, chúng bị các điện tử có năng lượng cao va đập, làm bật ra các điện tử, biến thành ion mang điện tích. Tuy nhiên, lúc này, thành phần ion rất hỗn tạp. Ví dụ, nếu chúng ta cần ion boson, nhưng sau quá trình ion hóa, chúng ta thu được cả ion boson, ion fluorine và nhiều loại ion BFS dương khác. Nếu bắn tất cả vào wafer, tấm wafer sẽ bị hỏng ngay lập tức. Vậy làm sao để lọc ra đúng loại ion cần thiết? Chúng ta dùng máy phân tích khối phổ. Làm thế nào để thực hiện? Chúng ta sẽ thêm một từ trường bên ngoài. Vai trò của từ trường là làm cho các ion bị lệch hướng. Các ion này có kích thước khác nhau, tốc độ cũng khác nhau. Khi di chuyển trong từ trường, chúng sẽ rẽ theo quỹ đạo khác nhau. Ion nhẹ hơn hoặc nhanh hơn sẽ bị lệch nhiều hơn, vẽ ra quỹ đạo lớn hơn. Ion nặng hơn hoặc chậm hơn sẽ bị lệch ít hơn, vẽ ra quỹ đạo nhỏ hơn. Ở cuối đường đi, ta chỉ để lại một khe hẹp, các ion có quỹ đạo lệch không đúng sẽ bị chặn lại. Chỉ những ion có tốc độ và quỹ đạo chuẩn xác mới có thể đi qua khe này. Bằng cách này, ta lọc ra loại ion mong muốn và loại bỏ các ion không cần thiết. Sau đó, các ion đã được chọn sẽ đi qua ống gia tốc, nơi chúng được gia tốc đến mức năng lượng đủ cao. Tiếp theo, thấu kính tử sẽ giúp tập trung chùm ion này. Trong quá trình bay, một số ion có thể va chạm với các phân tử khí còn sót lại trong không gian, dẫn đến một số hạt bị trung hòa. Vì các hạt trung hòa không thể bị điều khiển bằng từ trường, chúng sẽ gây nhiều quá trình cấy ion. Do đó, ta phải thêm một từ trường uốn cong để tiếp tục loại bỏ chúng. Các ion mang điện sẽ tiếp tục bị lệch hướng theo quỹ đạo mong muốn và chạm vào tấm wafer, các hạt trung hòa sẽ đi thẳng và bay ra khỏi đường đi. Đây chính là quá trình cấy ion bằng phương pháp ion implantation. Tuy nhiên, khi các ion năng lượng cao va vào mạng tinh thể silicon, chúng có thể phá vỡ cấu trúc tinh thể, gây ra hư hại. Để sửa chữa những hư hại này, ta cần đưa wafer vào môi trường khí H2O ở nhiệt độ 600 đến 1000 độ C, một quá trình gọi là annealing, ủ nhiệt. Sau khi xử lý bằng annealing, mạng tinh thể silicon sẽ được phục hồi về trạng thái hoàn chỉnh. Bước 9. Lắng đọng màng mỏng. Từ trước đến nay, chúng ta đã nói nhiều về các kỹ thuật đào hố trên tấm wafer, nhưng ngoài việc đào xuống, chip còn cần phải xây lên nhiều lớp khác nhau. Để làm điều này, chúng ta cần công nghệ lắng đọng màng mỏng. Có hai phương pháp chính để tạo một lớp màng trên wafer: lắng đọng hóa học pha hơi. Có nhiều loại CVD, nhưng về cơ bản, chúng đều dựa vào các phản ứng hóa học giữa các chất ở trạng thái khí để tạo thành lớp màng. Ví dụ, nếu chúng ta muốn tạo một lớp màng silicon trên wafer, ta có thể sử dụng hai loại khí, silic tetrachlorosum, khí H2O. Khi hai loại khí này phản ứng, chúng tạo ra silicon và HCl. HCl là khí, nên bay hơi đi mất. Silicon là chất rắn, nên lắng đọng xuống và tạo thành một lớp màng silicon trên wafer. Lắng đọng vật lý pha hơi. PVD sử dụng phương pháp vật lý để đưa nguyên tử của vật liệu cần lắng đọng lên bề mặt wafer. Một trong những phương pháp phổ biến của PVD là phun xạ. Quá trình này có một số điểm tương đồng với khắc khô mà chúng ta đã đề cập trước đó, vì nó cũng sử dụng ion để bắn phá. Nhưng lần này, chúng ta không bắn phá wafer mà bắn vào vật liệu cần phủ. Vật liệu cần phủ được đặt trong một buồng chân không và được kết nối với điện cực âm. Sau đó, khí argon được đưa vào và bị ion hóa thành plasma. Các ion argon mang điện tích dương bị gia tốc và lao vào vật liệu target. Khi bị ion argon đập vào, các nguyên tử của vật liệu target bị bắn ra, bay khắp nơi trong buồng. Một phần trong số chúng rơi xuống wafer và tạo thành một lớp màng mỏng. Quá trình này giống như việc bạn đứng trên chiến trường và bị nã pháo liên tục, bụi đất văng tứ tung. Cuối cùng, mặt mũi bạn cũng bị phủ đầy bụi bẩn.
PVD thường được sử dụng để phủ kim loại lên silicon, giúp tạo ra các lớp mạch dẫn điện trên chip. Sau khi có lớp kim loại này, bước tiếp theo là khắc để tạo thành các đường mạch dẫn. Bước 10. Kim loại hóa. Thông qua các bước pha tạp, lắng đọng và khắc, chúng ta đã tạo ra các linh kiện trên tấm wafer. Tuy nhiên, những linh kiện này giống như những ngôi nhà độc lập, chúng chưa được kết nối với nhau. Để chúng có thể hoạt động như một mạch hoàn chỉnh, chúng ta cần dây dẫn để liên kết chúng lại. Quá trình tạo ra các đường dẫn kim loại này được gọi là kim loại hóa. Quá trình kim loại hóa diễn ra như thế nào? Khoan lỗ trên lớp cách điện để tiếp xúc với các linh kiện bên dưới, lắng đọng một lớp kim loại, phủ đầy các lỗ vào bề mặt wafer, khắc để loại bỏ phần kim loại dư thừa, chỉ giữ lại những đường dẫn cần thiết để kết nối các linh kiện. Ban đầu, các mạch kim loại chỉ nằm trên một lớp phẳng, nhưng khi chip ngày càng nhỏ hơn và phức tạp hơn, một mặt phẳng không còn đủ để chứa hết các kết nối. Giống như một thành phố hiện đại cần cầu vượt, để giải quyết vấn đề giao thông phức tạp, chúng ta cũng xây dựng nhiều lớp dây dẫn kim loại chồng lên nhau để tạo ra các kết nối đa tầng. Quá trình này thực chất chỉ là lặp lại các bước tạo dây dẫn đơn lớp nhiều lần với các lớp cách điện xen kẽ giữa chúng. Sau kim loại hóa, chip đã hoàn thành chưa? Về cơ bản, wafer đã hoàn chỉnh, nhưng nó vẫn chưa phải là một con chip thực sự. Lúc này, wafer chỉ là một tấm silicon chứa hàng nghìn con chip. Để tạo ra sản phẩm cuối cùng, chúng ta còn phải cắt wafer, đóng gói và kiểm tra trước khi bán ra thị trường, nhưng đó lại là một câu chuyện khác rồi. Vì vậy, hôm nay chúng ta sẽ dừng lại tại đây. Giờ hãy nhìn lại MOSFET mà chúng ta đã nhắc đến từ đầu. Lớp dưới cùng là vùng nhận. Vùng này cần được pha tạp bồ gian và một lượng nhỏ phốt pho. Hai vùng phía trên là vùng cho. Cần pha tạp phốt pho để tạo ra hai cực nguồn và máng. Trên cùng có một lớp cách điện và một cực cổng có thể dẫn điện. Bạn chắc cũng đã đại khái hiểu được nó được chế tạo ra như thế nào rồi chứ. Chúng ta giả sử tấm wafer silicon hiện tại đã được pha tạp loại pi sắn, nghĩa là đã được pha tạp với bo và có một lượng nhỏ phốt pho. Vậy thì để pha tạp phốt pho vào hai vị trí cần thiết này, việc đầu tiên chúng ta phải làm là đào hố. Cụ thể là, trước hết, oxy hóa bề mặt để hình thành lớp oxide, sau đó, phủ lớp keo quang khắc. Dùng kỹ thuật quang khắc để mở lỗ trên lớp keo này. Tiếp theo, sử dụng khắc để loại bỏ phần oxide tại vị trí vừa mở lỗ. Sau đó lại oxy hóa lần nữa, từ đó tạo ra một lớp mỏng silicon dioxide tại các hố đã khắc. Lớp silicon dioxide này chính là lớp cách điện bên dưới cổng điều khiển. Tiếp theo, chúng ta sử dụng kỹ thuật lắng đọng màng mỏng để chồng lên đó một lớp polysilicon có khả năng dẫn điện. Đúng vậy, chính phần này sẽ trở thành cổng điều khiển trong tương lai. Bây giờ, các lớp cần thiết đã sẵn sàng, chúng ta sẽ tiến hành tạo hình nó. Vẫn là phủ keo, quang khắc, gỡ bỏ keo, rồi tiếp tục khắc để tạo ra hình dạng cần thiết. Lúc này bạn đã có trong tay lớp cách điện và cổng gate. Tiếp theo, đến lượt quá trình pha tạp ra sân. Bằng cách sử dụng kỹ thuật pha tạp, chúng ta đưa nguyên tử phốt pho vào phần đáy của hai cái hố bên cạnh, từ đó hình thành hai vùng bán dẫn loại N. Một MOSFET cơ bản đã gần như hoàn thành. Còn hai bước cuối cùng lại tiếp tục dùng quang khắc và khắc để mở ba lỗ trên lớp oxide, sau đó thực hiện kim loại hóa. Đầu tiên, đưa kim loại vào lỗ, tiếp tục phủ lên toàn bề mặt một lớp màng kim loại, rồi lại quang khắc và khắc để loại bỏ phần kim loại không cần thiết, chỉ giữ lại phần dây dẫn nối. Thế là một MOSFET có thể kết nối với các linh kiện khác đã được chế tạo thành công. Và một con chip chính là tập hợp vô số linh kiện kiểu này, được liên kết với nhau qua mạng dây dẫn phức tạp, để thực hiện các tác vụ tính toán cũng phức tạp không kém. Còn tính toán như thế nào? Nếu bạn vẫn chưa rõ, tôi khuyên bạn nên xem lại video phần 1, một trong những video giải thích nguyên lý hoạt động của chip dễ hiểu và chi tiết nhất từ trước tới nay. Tôi tin bạn xem xong sẽ ngộ ra ngay thôi. Được rồi, hành trình tìm hiểu quy trình sản xuất chip của chúng ta hôm nay đến đây là kết thúc. Các bạn thân mến, chip của các bạn đã xong xuôi chưa nào? Trong tập sau, chúng ta sẽ bước vào phần khó nhất trong toàn bộ quá trình sản xuất chip, quang khắc. Bạn nào hứng thú nhớ bấm theo dõi để không bị lạc đường trong tập tiếp theo nhé. Trong tập này, chúng ta sẽ nói về máy quang khắc. Ở phần trước, khi giới thiệu về cách chế tạo chip, chúng ta đã đề cập sơ qua nguyên lý của máy quang khắc. Vậy, cái gọi là quang khắc thực chất là gì? Đó là việc sử dụng ánh sáng để chiếu hình ảnh trên mặt nạ lên lớp quang khắc. Bởi vì quang khắc là loại vật liệu gặp sáng là chết, tức là khi tiếp xúc với ánh sáng thì sẽ bị hòa tan, nên phần nào bị ánh sáng chiếu vào sẽ bị rửa trôi trong bước hiển thị tiếp theo. Kết quả là phần silicon bên dưới lớp quang khắc sẽ bị lộ ra. Sau đó, chúng ta đưa tấm silicon này vào máy khắc. Phần bị lộ ra sẽ bị ăn mòn, kết quả là trên bề mặt tấm silicon sẽ xuất hiện những rãnh và đường lõm. Vậy những rãnh và đường lõm đó là gì? Chính là mạch điện, bởi vì hình ảnh trên quang khẩu vốn dĩ là mạch điện do các kỹ sư thiết kế chip tạo ra, nên qua quá trình này, các mạch điện được khắc lên bề mặt con chip. Tất nhiên, quy trình thực tế thì phức tạp gấp 100 lần so với mô tả này. Nếu bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn, hãy quay lại xem phần trước của tôi. Vậy làm sao để truyền hình ảnh từ quang khẩu lên lớp quang khắc? Cách đơn giản nhất là đặt trực tiếp quang khẩu lên lớp quang khắc, sau đó chiếu sáng từ phía trên, phần không bị che sẽ được chiếu sáng, phần bị che thì không. Đó chính là công nghệ máy quang khắc kiểu tiếp xúc của thời thượng cổ. Cách này rất đơn giản và thô bạo, đặt sát mặt rồi chiếu sáng, nhưng có rất nhiều vấn đề, nghiêm trọng nhất là làm hỏng quang khẩu rất nhanh, vì quang khẩu tiếp xúc trực tiếp với lớp quang khắc, nên rất dễ bị nhiễm bẩn. Một chiếc quang khẩu chưa dùng được mấy lần đã hỏng. Thế là có người nghĩ, nếu quang khẩu bị hỏng do tiếp xúc,
Vậy thì chúng ta nâng quang khẩu lên, không để nó chạm vào lớp quang khắc nữa, như vậy sẽ tránh được nhiễm bẩn. Ý tưởng này sinh ra máy quang khắc kiểu tiệm cận, trong đó quang khẩu lơ lửng phía trên lớp quang khắc, không còn tiếp xúc trực tiếp nữa. Tuy lớp quang khắc không bị nhiễm bẩn, nhưng lại phát sinh vấn đề mới, nhiễu xạ. Chắc hẳn những bạn có chút kiến thức về quang học đều biết, ánh sáng là sóng điện từ, mà đã là sóng thì sẽ có hiện tượng nhiễu xạ. Khi ánh sáng đi qua các khe nhỏ trên quang khẩu, ánh sáng ở mép sẽ bị tán xạ, khiến hình ảnh ban đầu vốn sắc nét bắt đầu bị mờ dần. Vậy là lớp quang khắc và quang khẩu rơi vào một tình cảnh dở khóc dở cười, gần thì sợ bẩn, xa thì mờ, cuối cùng phải giữ một khoảng cách gần như không gần, xa cũng chẳng xa, một mối quan hệ lửng lơ giữa hai bên. Đây chính là kiểu máy quang khắc nửa gần nửa xa, máy quang khắc tiệm cận. Vậy có cách nào khắc phục vấn đề nhiễu xạ không? Có. Nếu chúng ta đặt một hệ thống thấu kính giữa quang khẩu và lớp quang khắc để thu gom lại phần ánh sáng bị nhiễu xạ, rồi tái hội tụ chúng về một điểm, khiến ánh sáng này tái tạo lại hình ảnh ban đầu trên lớp quang khắc, thì vấn đề nhiễu xạ sẽ được giải quyết phần lớn. Và như thế, thế hệ máy quang khắc thứ hai ra đời, đó chính là máy quang khắc kiểu chiếu. Kể từ đó, bất kể là máy quang khắc kiểu chiếu, kiểu bước hay kiểu quét, tất cả đều dựa trên tư tưởng cốt lõi này. Để bạn dễ hình dung, chúng ta sẽ lược giản quy trình phức tạp này thành một phiên bản handmade đơn giản. Dù phức tạp đến đâu, chúng vẫn có chung một nguyên lý hoạt động như sau. Trước hết, sẽ có một nguồn sáng chiếu qua hệ thống thấu kính, ánh sáng được hội tụ lại và chiếu lên quang khẩu. Khi ánh sáng đi qua quang khẩu, phần không trong suốt thì chặn ánh sáng, phần trong suốt thì cho ánh sáng đi xuyên qua, phần ánh sáng xuyên qua đó lại tiếp tục được hội tụ lại thông qua hệ thống thấu kính phía sau, và cuối cùng tái tạo hình ảnh trên lớp quang khắc. Nhờ sử dụng thấu kính, hiện tượng nhiễu xạ được khống chế phần nào, hình ảnh rõ nét hơn, và đặc biệt, chúng ta còn có thể thu nhỏ hình ảnh. Thu nhỏ hình ảnh có hai lợi ích cực kỳ quan trọng. Một, nhà sản xuất quang khẩu không cần khắc các chi tiết quá bé, nhẹ gánh kỹ thuật, giảm chi phí. Hai, trên tấm silicon, chúng ta có thể khắc được các chi tiết nhỏ hơn rất nhiều, giúp thu nhỏ kích thước bóng bán dẫn, tăng mật độ transistor. Và nhờ vậy, quy trình sản xuất chip đã có thể lao như tên bắn trên con đường mang tên định luật Moore. Thế nhưng, tại sao vài chục năm gần đây, tốc độ thu nhỏ này lại dần chậm lại? Để trả lời những câu hỏi trên, chúng ta vẫn phải bắt đầu từ nhiễu xạ ánh sáng. Lịch sử phát triển của máy quang khắc chính là một cuộc chiến không hồi kết với hiện tượng nhiễu xạ ánh sáng. Dù hệ thống thấu kính có thể phần nào khắc phục nhiễu xạ, nhưng không thể triệt tiêu hoàn toàn. Khi một điểm phát ra ánh sáng, dù đã được thấu kính hội tụ lại, cuối cùng vẫn sẽ tạo thành một vệt sáng có rìa mờ, gọi là đốm Ezi trong vật lý. Vì vậy, hai điểm vốn dĩ tách biệt nhau một khoảng rõ ràng, sau khi qua hệ thống thấu kính, lại cho ra hai vệt sáng chồng lấn, mờ nhòe, không thể phân biệt được. Đó chính là giới hạn phân giải của hệ thống quang học. Ngoài ra, bạn có thể biết rằng, nhiễu xạ liên quan chặt chẽ đến bước sóng của ánh sáng. Bước sóng càng lớn, nhiễu xạ càng mạnh. Điều này có nghĩa, muốn tăng độ phân giải hình ảnh, bắt buộc phải dùng ánh sáng có bước sóng ngắn hơn. Bước sóng càng nhỏ, vùng rìa mờ càng hẹp, hình ảnh càng sắc nét. Bên cạnh đó, để thu nhận được nhiều ánh sáng nhiễu xạ nhất có thể, thấu kính phải có khả năng thu sáng mạnh hơn. Nói cách khác, đường kính của thấu kính phải đủ lớn. Ở chiều ngược lại, khi ánh sáng rời khỏi thấu kính, ta lại muốn chỉ số khúc xạ của môi trường càng cao càng tốt, để ánh sáng hội tụ trong khoảng cách ngắn nhất có thể. Vì khoảng cách càng ngắn, ánh sáng nhiễu xạ càng ít bị tán xạ. Và với tất cả những yếu tố trên, bằng cách cày chay, các nhà khoa học cuối cùng đã đưa ra một công thức cực kỳ quan trọng, A bằng K một nhân lambda chia Na. Đây chính là tiêu chuẩn phân giải Á Bì trong lĩnh vực quang khắc. Chiếc công thức huyền thoại mà toàn bộ ngành sản xuất chip phải đấu trí hàng chục năm để bẻ gãy từng phân tử trong đó. Công thức này có ý nghĩa gì? Đừng hỏi vội, hãy chép tay nó 100 lần đã, vì lịch sử phát triển của máy quang khắc, về bản chất, chính là lịch sử vật lộn với từng ký tự trong công thức này. Các bạn chép xong chưa? Bây giờ, đặt bút xuống, mở rộng đầu óc, để chúng ta cùng đi sâu vào từng ký hiệu trong công thức này, và xem các nhà khoa học đã đấu trí với nó như thế nào. Chương trình chính thức bắt đầu. Xin chào các bạn, mình là Tùng Dũ. Bắt đầu từ phần đơn giản nhất trước tiên, chính là độ phân giải nhỏ nhất, tức là kích thước nhỏ nhất mà quang khắc có thể đạt được. Kích thước nhỏ nhất này được quyết định bởi 3 yếu tố: bước sóng, Na và hệ số K1. Bước sóng, đây là bước sóng của ánh sáng, như đã đề cập trước đó. Bước sóng càng nhỏ thì khả năng tạo ảnh càng tinh vi, vì vậy, cách hiệu quả nhất để nâng cao độ phân giải hình ảnh là sử dụng nguồn sáng có bước sóng nhỏ hơn. Ban đầu, máy quang khắc sử dụng đèn hơi thủy ngân, có thể cung cấp 3 loại tia cực tím: G-light 436 nanomet, S-light 405 nanomet, I-light 365 nanomet. Sau đó, con người phát minh ra tia laser excimer, dẫn đến sự ra đời của quang khắc, với bước sóng ngắn hơn thuộc giải tia cực tím sâu. Hệ thống quang khắc BZOV đầu tiên sử dụng tia laser KF với bước sóng 248 nanomet. Đầu thế kỷ 21, bước sóng này tiếp tục giảm xuống còn 193 nanomet nhờ laser AF. Tuy nhiên, sau đó, tiến trình này bị chững lại, nhân loại mắc kẹt ở bước sóng 193 nanomet trong một thời gian dài, cho đến năm 2015, khi máy quang khắc EZOV ra đời, phá vỡ giới hạn này một lần nữa. Đó là quá trình tiến hóa của nguồn sáng trong quang khắc.
Tiếp theo là thông số NA, vì nó nằm ở mẫu số, nên nếu bạn có khả năng tính nhẩm nhanh một chút, thì sẽ nhận ra rằng NA càng lớn, độ phân giải càng nhỏ tốt hơn. NA, khẩu độ số, là thông số quan trọng trong quang học thấu kính, thể hiện góc thu sáng tối đa kết hợp với chiết xuất của môi trường. Công thức tính như sau: NA bằng N nhân sin theta. Trong đó, N là chiết xuất của môi trường giữa thấu kính cuối cùng và lớp quang khắc, thường là không khí, nên N bằng 1, theta là góc mở của ánh sáng thu vào thấu kính. Vậy có phải chỉ cần là một thấu kính cực lớn để có góc theta lớn, từ đó đặt NA cao không? Không hề đơn giản như vậy. Lý do là vì hệ thống thấu kính còn gặp phải một vấn đề khác, hiện tượng quang sai. Quang sai là gì? Nói đơn giản, đó là khi khả năng tạo ảnh của thấu kính không hoàn hảo như mong đợi. Lý tưởng thì rất đẹp, nhưng thực tế lại khác xa. Sự khác biệt giữa hình ảnh lý tưởng và hình ảnh thực tế do thấu kính tạo ra chính là quang sai. Có rất nhiều nguyên nhân gây ra hiện tượng quang sai. Nói đơn giản, quang sai xảy ra khi ánh sáng song song đi qua thấu kính cầu, nhưng không thể hội tụ hoàn toàn tại một điểm. Bởi vì khi gương cầu phản xạ ánh sáng, tiêu điểm của nó không phải là một điểm, mà là một đường thẳng. Với thấu kính cũng vậy, bạn mong muốn ánh sáng hội tụ hoàn hảo tại một điểm, nhưng thực tế thì nó lại như thế này. Các tia sáng gần trung tâm thấu kính có tiêu điểm xa hơn, các tia sáng gần rìa thấu kính có tiêu điểm gần hơn. Loại quang sai này được gọi là quang sai cầu. Ngoài ra, còn có các loại quang sai khác như cầu mờ, loạn thị, độ công trường ảnh, nhưng tất cả đều bắt nguồn từ một vấn đề chung, sự khác biệt trong khoảng cách hội tụ của ánh sáng. Vậy làm thế nào để loại bỏ quang sai? Vì quang sai chủ yếu do sự khác biệt giữa khúc xạ ở trung tâm và ở rìa thấu kính, nên cách đơn giản nhất là che bớt phần rìa thấu kính, giảm kích thước khẩu độ. Nhưng nếu thu nhỏ khẩu độ, góc theta cũng giảm, dẫn đến NA bị giảm theo. Vậy phải làm sao? Cách thứ hai là thêm một thấu kính lõm. Thấu kính lõm có tính chất ngược với thấu kính lồi, giúp bù đắp một phần quang sai. Do đó, trong máy quang khắc, để có được giá trị NA tối ưu, người ta phải xếp chồng nhiều thấu kính để giảm thiểu quang sai. Nhưng thấu kính này được đặt trong một ống lớn, và ánh sáng phải đi qua toàn bộ hệ thống thấu kính trước khi hội tụ trên lớp quang khắc. Vậy sau khi xếp chồng cả đống thấu kính kia lại, giá trị số khẩu độ cuối cùng có thể đạt được là bao nhiêu? Quay lại công thức và nhìn vào biểu đồ, ta thấy góc theta tối đa về mặt lý thuyết là 90 độ, nên sin theta tối đa cũng chỉ tiến gần đến 1, chứ không vượt qua được, có nên là chiết xuất của môi trường chuyển sáng, mà trong không khí thì N chỉ bằng 1. Vậy nếu toàn bộ hệ thống thấu kính hoạt động trong không khí, thì giá trị NA tối đa chỉ có thể đạt khoảng hơn 0,9, và đó đã là chạm trần giới hạn vật lý rồi. Muốn vượt giới hạn này thì sao? Người thông minh như bạn chắc đã đoán ra rồi, nếu không thể đánh bại giới hạn của không khí, thì đừng dùng không khí nữa, đưa thấu kính vào môi trường nước. Nước có chiết xuất 1,44, cao hơn gần một nửa so với không khí. Chúng ta chỉ cần bơm nước siêu tinh khiết vào khoảng trống giữa thấu kính cuối cùng và lớp quang khắc, thì giá trị NA có thể kéo lên đến tận 1,35, nghe mà thấy amazing đúng không? Năm 2002, ASML và TSMC đã tiên phong phát triển công nghệ quang khắc ngầm, và chỉ trong một cú hích, đã đưa kích thước đường kẻ trên chip xuống dưới ngưỡng 65 nanomet. Vào thời điểm đó, máy quang khắc EUV vẫn chưa xuất hiện, công nghệ nguồn sáng tiên tiến nhất lúc bấy giờ là ánh sáng cực tím bước sóng sâu 193 nanomet, nhưng dù chỉ số khẩu độ có đạt đến 1,35 thì 193 chia cho 1,35 cũng chỉ ra được độ phân giải khoảng 140 nanomet. Vậy làm sao bạn có thể dùng một con dao rộng 140 nanomet để khắc ra những hoa văn chỉ vài chục nanomet? Câu trả lời nằm ở yếu tố thứ ba, chính là K1 trong công thức. K1 được gọi là hệ số công nghệ. Nói một cách thẳng thắn, đây là phần thể hiện mánh khỏe công nghệ, tức là cách mà các kỹ sư tận dụng các thủ thuật để cải thiện độ phân giải vượt giới hạn vật lý ban đầu. Vậy những mảnh đó là gì? Trong thực tế sản xuất chip, có một vài phương pháp chính để hạ thấp giá trị K1, và đó là: 1. Phơi sáng nhiều lần. Phơi sáng nhiều lần là một trong những kỹ thuật dễ hiểu nhất. Nói đơn giản thì là làm một lần không được thì ta làm thêm vài lần nữa. Rất nhiều tài liệu khoa học phổ thông về kỹ thuật phơi sáng nhiều lần đều trình bày kèm hình ảnh rõ ràng cho chúng ta thấy kỹ thuật này giúp khắc được các cấu trúc nhỏ hơn như thế nào. Đại khái là như thế này, lần đầu tiên ta khắc ra một cấu trúc có khoảng cách giữa các rãnh khá lớn, kiểu như thế này, sau đó phủ lớp keo quang khắc, rồi hơi dịch chuyển vị trí một chút, lại tiến hành phơi sáng lần nữa. Kết quả là bạn thu được một hình dạng có độ tinh xảo cao gấp đôi so với ban đầu, nhưng khoan đã vội bình luận tuyệt vời. Phương pháp này nhìn thì có vẻ ổn, nhưng nếu nhìn kỹ, có gì đó sai sai. Nếu dao khắc ánh sáng của bạn còn dày hơn cả 140 nanomet, thì làm sao mà những cái rãnh nhỏ xíu trong lần phơi đầu tiên có thể được tạo ra? Thật ra thì điều này liên quan đến keo quang khắc. Bạn có thể tưởng tượng rằng keo quang khắc là kiểu gặp ánh sáng là chết, tức là cứ chiếu sáng vào là nó tan ra. Nhưng thực tế không phải vậy, mức độ tan chảy của keo quang khắc có liên quan đến lượng ánh sáng chiếu vào, chỉ khi lượng ánh sáng vượt qua một ngưỡng nhất định, keo mới tan. Vì vậy, ta có thể tận dụng đặc tính này của keo quang khắc.
Thông qua việc điều chỉnh thành phần của keo một cách hợp lý, ta có thể khiến chỉ những vùng có cường độ ánh sáng mạnh nhất mới bị tan. Ví dụ như hai chấm sáng nhỏ bên dưới, nhìn thì có vẻ như chúng bị chồng lên nhau, nhưng nếu chỉ có vùng trung tâm sáng nhất mới đủ năng lượng làm tan keo, thì cuối cùng bạn sẽ khắc được hai cái lỗ nhỏ hơn rất nhiều so với đường kính vệt sáng. Nó giống như một con dao, dù lưỡi dao rất dày, nhưng chỉ có phần giữa sắc bén nhất mới thật sự chạm và cắt vào gỗ. Vết rãnh bạn chặt ra sẽ hẹp hơn nhiều so với độ dày của lưỡi dao, và đó chính là cách mà cấu trúc trong lần phơi sáng đầu tiên được tạo ra. Do giới hạn độ dày của lưỡi dao, ta không thể giảm khoảng cách giữa các rãnh ngay, nhưng việc tạo ra những rãnh hẹp hơn độ dày của dao thì lại hoàn toàn khả thi. Tiếp theo, bạn dịch chuyển vị trí một chút, và các cấu trúc tinh vi hơn lại xuất hiện. Ơ kìa, vẫn chưa đủ nhỏ à? Không sao, lặp lại các bước trên thêm một lần nữa là xong. 2. Kỹ thuật chuyển dao từ vách bên. Tư duy cơ bản của kỹ thuật chuyển dao vách bên là khi quang khắc không khắc nổi, thì ta chơi tổng hợp nhiều công nghệ một lúc. Saigon Chamfer là sự kết hợp giữa quang khắc, lắng đọng màng mỏng và khắc plasma. Vậy cụ thể làm như thế nào? Đầu tiên, sử dụng kỹ thuật quang khắc để tạo ra một cấu trúc kích thước lớn hơn mục tiêu thực tế. Sau đó, áp dụng công nghệ lắng đọng màng mỏng, phủ một lớp màng mỏng lên toàn bộ bề mặt. Thấy chưa? Ở hai bên thành của các rãnh, hình thành nên một cấu trúc kiểu bức tường mỏng. Tiếp theo, ta đưa wafer vào máy khắc khô, tiến hành khắc plasma nhắm thẳng vào lớp màng mỏng. Do đặc trưng của khắc khô là có tính định hướng cao, chỉ khắc phần thẳng đứng, nên kết quả cuối cùng là chỉ còn lại các vách tường mỏng hai bên. Sau đó ta rửa sạch lớp keo quang khắc đi, thế là các vách tường siêu nhỏ, có kích thước nhỏ hơn giới hạn quang khắc rất nhiều được giữ lại. Khoan đã, bạn còn muốn mật độ dày hơn nữa phải không? Không sao cả, áp dụng phơi sáng nhiều lần, làm lại lần nữa là xong. 3. Mặt nạ dịch pha. Khi hai điểm sáng rất nhỏ đứng gần nhau, chúng sẽ bị nhuề thành một đốm sáng to. Nguyên nhân là do hiện tượng nhiễu xạ ánh sáng. Hai chùm sáng nhiễu xạ có cùng pha, tức là đỉnh sóng gặp đỉnh sóng, đáy sóng gặp đáy sóng, nên chúng sẽ cộng hưởng, khiến vùng chồng lấn giữa hai điểm sáng trở nên rất sáng, dính liền lại thành một khối. Nhưng nếu pha của hai chùm sáng lệch nhau đúng 180 độ, tức là đỉnh sóng này gặp đáy sóng kia, thì chúng sẽ triệt tiêu lẫn nhau. Kết quả là, vùng chồng lấn không được làm sáng thêm, thậm chí còn bị làm tối đi, giúp hai điểm sáng ban đầu trở nên rõ ràng, tách biệt. Công nghệ mặt nạ dịch pha chính là tận dụng hiện tượng này. Người ta đặt thêm bộ điều pha vào trên mặt nạ quang khắc, để ánh sáng đi qua hai lỗ nhỏ liên kề có pha lệch nhau chính xác 180 độ. Kết quả, khoảng cách giữa hai điểm sáng trở nên rõ nét hơn, không còn bị nhuề mờ. 4. Chiếu sáng lệch trục. Cái gọi là chiếu sáng lệch trục chính là việc chiếu ánh sáng theo hướng nghiêng, thay vì chiếu thẳng như bình thường. Vậy tại sao chiếu ánh sáng theo đường chéo lại giúp tăng độ phân giải? Để giải thích điều này, hãy cùng xem quá trình ánh sáng đi qua mặt nạ và được thấu kính hội tụ để tạo ảnh diễn ra như thế nào. Khi ánh sáng đi qua một lỗ nhỏ trên mặt nạ, nó sẽ bị nhiễu xạ. Ánh sáng nhiễu xạ sẽ chia thành nhiều bậc, ở giữa là nhiễu xạ bậc 0, hai bên là nhiễu xạ bậc 1, rồi đến bậc 2, và cứ thế tiếp tục. Về mặt lý thuyết, thấu kính thu được càng nhiều bậc nhiễu xạ khác nhau, thì ảnh cuối cùng càng giàu chi tiết, nhưng trong các cấu trúc siêu tinh vi, thường chỉ có ánh sáng bậc 0 là lọt được qua thấu kính, còn các bậc cao hơn bậc 1, bậc 2 thì bị cản lại. Điều này khiến nhiều chi tiết nhỏ không thể hiện ra trên ảnh khắc được. Phải làm sao đây? Hãy chỉnh lệch nguồn sáng một chút, chiếu nghiêng, như vậy, một phía của ánh sáng nhiễu xạ bậc 1 có thể lọt vào thấu kính. Bạn hỏi, thế phía bên kia thì sao? Kìa, ai bảo là chỉ có một nguồn sáng, thêm nguồn nữa từ phía đối diện là xong. Trong các máy quang khắc hiện đại, kỹ thuật chiếu sáng lệch trục có nhiều kiểu như hai cực, bốn cực, vòng tròn, hình mắt bò. Tất cả các phương pháp chiếu sáng này đều nhằm mục tiêu giúp nhiều bậc nhiễu xạ hơn lọt được vào thấu kính, từ đó tăng chi tiết ảnh, cải thiện độ phân giải. 5. Hiệu chỉnh hiện tượng lân cận quang học. Lại là do nhiễu xạ ánh sáng, bạn muốn khắc ra một hình ảnh sắc nét, gọn gàng, nhưng kết quả thực tế lại là những hình dạng tròn tròn, phung phính, đáng yêu như bánh bao. Phải làm sao đây? Để khiến các đường nét trở nên gọn gàng, cứng cáp hơn, chúng ta phải chủ động nắn chỉnh lại mặt nạ. Nói cách khác là, những chỗ bị bầu tròn thì khét rộng ra thêm. Khi mặt nạ quang khắc của bạn được chỉnh thành như thế này, hình ảnh khắc lên quang khắc yêu bỗng dưng trở nên thon gọn và sắc nét. Đây chính là kỹ thuật hiệu chỉnh hiệu ứng lân cận quang học. Hiểu một cách đơn giản, sử dụng phần mềm mô phỏng, dự đoán trước hình ảnh thật sự sẽ được khắc ra từ mặt nạ, rồi chỉnh sửa mặt nạ sớm một bước, để kết quả cuối cùng gần giống hình dáng bạn mong muốn ban đầu. Vậy là tất cả tuyệt chiêu đã được tung ra. Trong tình huống này, hệ số K1 có thể đạt được bao nhiêu? Khoảng 0,25, thế còn độ phân giải nhỏ nhất là bao nhiêu? 35 nanomet, còn có thể nhỏ hơn nữa không? Có, cùng lắm thì phơi sáng thêm vài lần nữa thôi mà. Nhưng, nếu tôi nói với bạn rằng tôi có một loại laser CO2 bắn vào nguyên tử thiếc, có thể tạo ra một loại ánh sáng cực tím siêu ngắn với bước sóng chỉ 13,5 nanomet, ngắn hơn một cấp độ lớn so với ánh sáng thường, bạn có muốn thử không? Đây chính là cỗ máy quang khắc EasyUV tiên tiến nhất của Blue Star. Thực ra, ý tưởng về quang khắc EasyUV đã xuất hiện từ rất sớm. Từ thập niên năm 1980 đã bắt đầu nghiên cứu, cho đến năm 2013, ASML mới chính thức bàn giao hệ thống sản xuất EasyUV đầu tiên.
Vậy trong suốt mấy chục năm ấy, ngành này đã phải vượt qua những thử thách gì? Công nghệ quang khắc EUV đã đi theo những hướng phát triển ra sao? Còn những rào cản kỹ thuật lớn nhất, liệu có thể chinh phục được không? Do giới hạn thời lượng, mình xin hẹn bạn ở phần tiếp theo để cùng giải mã tất cả những điều đó. Nếu thấy thú vị, đừng quên nhấn theo dõi, chúng ta sẽ tiếp tục trong video kế tiếp. Và mình là Tùng Dũ. Tại sao máy quang khắc EUV mãi đến bây giờ mới được chế tạo ra? Chủ yếu là vì quá khó. Lý thuyết về quang khắc EUV thực ra đã được đề xuất từ những năm 1980 của thế kỷ trước, nhưng việc làm thế nào để tạo ra được một nguồn sáng có thể sử dụng được trong sản xuất công nghiệp lại là một bài toán vô cùng nan giải. Tôi đã tổng hợp tất cả các kiến thức và thiết bị mà nhân loại hiện đang sở hữu. Hiện có khoảng 4 phương pháp để tạo ra tia cực tím sâu: nguồn bức xạ đồng bộ, laser điện tử tự do, phóng điện tạo plasma, laser tạo plasma. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lần lượt tìm hiểu từng cái một. Trước tiên là nguồn bức xạ đồng bộ. Để tạo ra nguồn sáng này, bạn cần một máy gia tốc hạt dạng đồng bộ. Đúng vậy, chính là cái thiết bị mà chúng ta hay dùng trong các thí nghiệm vật lý năng lượng cao. Chúng ta biết rằng trong máy gia tốc hạt, electron có thể được gia tốc gần đến tốc độ ánh sáng. Vì máy gia tốc dạng đồng bộ có cấu trúc hình tròn, nên dưới tác động của từ trường, các electron sẽ quay vòng tròn trong đó. Trong quá trình quay vòng, các electron không chỉ đổi hướng mà còn phát ra photon, các hạt ánh sáng. Những photon này sẽ bay ra theo phương tiết tuyến với quỹ đạo của electron, giống như khi bạn xây một chiếc âu trong ngày mưa, nước sẽ bắn ra theo phương tiết tuyến vậy. Bức xạ do các photon này tạo ra được gọi là bức xạ đồng bộ. Bức xạ đồng bộ thực sự rất tuyệt vời, nó có năng lượng lớn, dải bước sóng rất rộng, từ hồng ngoại, ánh sáng nhìn thấy, cực tím, cho đến cả tia X. Vì vậy, nếu chúng ta lọc bỏ các bước sóng không cần thiết, ta hoàn toàn có thể thu được tia cực tím sâu tinh khiết. Thứ hai, laser điện tử tự do. Chúng ta đều biết chuyển động của electron có thể tạo ra ánh sáng. Vậy câu hỏi đặt ra là, liệu chúng ta có thể trực tiếp điều khiển chuyển động của electron để tạo ra những photon đúng như ta mong muốn không? Hoàn toàn có thể, và đó chính là nguyên lý của laser điện tử tự do. Trong môi trường chân không, trước tiên chúng ta tạo ra một chùm tia electron, sau đó, cho chùm electron này đi qua một từ trường biến đổi liên tục. Kết quả là các electron sẽ dao động trong từ trường và phát ra bức xạ đồng bộ. Điều đặc biệt là, những photon được tạo ra từ quá trình này sẽ tương tác trở lại với chính các electron đang chuyển động trong từ trường. Kết quả cuối cùng là, chỉ những photon có tần số nhất định mới có thể giao thoa và được khuếch đại, sau đó phát xạ ra ngoài. Đây chính là laser điện tử tự do. Bước sóng của laser điện tử tự do phụ thuộc vào hai yếu tố: chu kỳ dao động của từ trường, vận tốc chuyển động của electron. Vì vậy, bằng cách điều chỉnh từ trường và tốc độ của electron, ta hoàn toàn có thể tạo ra bước sóng theo ý muốn, trong đó bao gồm cả tia cực tím sâu. Vậy laser điện tử tự do có thể dùng làm nguồn sáng cho máy quang khắc không? Câu trả lời là cũng có thể. Tuy nhiên, giống như nguồn bức xạ đồng bộ, thiết bị này cũng cực kỳ đắt đỏ. Để gia tốc electron đến tốc độ cần thiết, ta cần một đường gia tốc dài hàng trăm mét. Nếu trong tương lai, laser điện tử tự do có thể vượt qua hàng loạt rào cản về kỹ thuật và chi phí, đây chắc chắn sẽ là một nguồn sáng lý tưởng cho thế hệ máy quang khắc tiếp theo. Hai phương pháp đầu tiên thì bánh vẽ rất to, nhưng không ăn được. Vậy thì ta hãy quay về với một chiếc bánh thực tế hơn chút nhé, một công nghệ nướng bánh ít viển vông hơn. Phương pháp thứ ba, phóng điện để tạo plasma. Các nguyên tố như xenon, thiếc, lithium khi bị ion hóa thành plasma, chúng sẽ phát ra tia cực tím sâu. Vậy nên, các nhà khoa học đã nghĩ, có cách nào để ion hóa chúng, rồi thu lại lượng EUV phát ra không? Có. Phương pháp đơn giản nhất mà người ta nghĩ đến chính là phóng điện. Thế là họ bơm khí xenon vào trong một buồng chứa, sau đó phóng điện qua nó, plasma hình thành, ánh sáng EUV được sinh ra. Khi khí xenon bị ion hóa thành plasma, nó sẽ đồng thời phát ra tia cực tím sâu. Xenon là một loại khí rất sạch, không gây ô nhiễm cho điện cực, nhưng nó lại có một vấn đề cực kỳ nghiêm trọng: hiệu suất chuyển đổi năng lượng quá thấp. Tại sao? Bởi vì khi nguyên tử bị kích thích và phát ra photon, nó không chỉ phát ra tia EUV mà còn phát ra các photon ở những tần số khác như tia hồng ngoại, ánh sáng nhìn thấy. Điều này có nghĩa là phần lớn năng lượng bị lãng phí ở các tần số không cần thiết. Thực tế, năng lượng thực sự chuyển đổi thành tia EUV chỉ khoảng 1% mà thôi. Để khắc phục vấn đề này, chỉ còn cách chuyển sang nguyên tố khác, và thiếc là lựa chọn tốt hơn nhiều. Ánh sáng do thiếc phát ra sẽ đạt cực đại ở bước sóng khoảng 13,5 nanomet, chính là bước sóng cần dùng trong EUV quang khắc. Nói cách khác, nó dồn tiền vào đúng nơi đúng chỗ, tập trung năng lượng để phát ra tia cực tím sâu tại đúng bước sóng cần thiết. Đây mới là nguyên liệu lý tưởng. Tuy nhiên, lại nảy sinh vấn đề mới. Thiếc ở nhiệt độ phòng là chất rắn, khi bị phóng điện, nó sinh ra nhiều mảnh vụn li ti. Các mảnh vụn này làm bẩn hệ thống và làm hỏng điện cực. Đồng thời, nhiệt lượng khổng lồ sinh ra khi phóng điện cũng ăn mòn các điện cực.
Nghe nói trước đây, Philips từng thiết kế được một hệ thống có hiệu suất chuyển đổi đạt 2%, nhưng vấn đề mảnh vụn vẫn mãi không giải quyết được. Nếu bạn nào có cập nhật mới, đừng ngại chia sẻ trong phần bình luận nhé. Cách thứ tư, tạo plasma bằng laser. Vì phóng điện rắc rối như vậy, nên chúng ta không cần xét đến phương pháp phóng điện nữa. Thay vào đó, dùng laser cũng có thể biến thiết lỏng thành plasma. Đây chính là giải pháp tạo plasma bằng laser. Vì hiện tại giải pháp này đã được chứng minh là công nghệ trưởng thành nhất, nên chúng ta sẽ đi thẳng vào phần giải thích cách hoạt động. Trước tiên, bạn cần một máy phát laser, loại dùng để tạo ra các xung laser năng lượng cao. Trong máy quang khắc EZUV do ASML sản xuất, họ sử dụng laser CO2. Laser sau khi được phát ra, sẽ đi qua một hệ thống dẫn trùng tia và tiến vào một buồng chân không. Ở một đầu của buồng là một bộ tạo giọt thiếc, có nhiệm vụ tạo ra những giọt thiếc nhỏ cỡ vài chục micromet từ thiếc lỏng. Hệ thống này sẽ đun nóng thiếc đến nhiệt độ nóng chảy, sau đó dùng khí trơ để thổi thiếc qua vòi phun, tạo ra các giọt nhỏ. Những giọt này, dưới tác động của khí, sẽ xếp thành hàng và bay về phía trung tâm của buồng. Tại đó, chúng sẽ gặp chùm laser. Trong khoảnh khắc va chạm, giọt thiếc sẽ bị đánh thành plasma, đồng thời phát ra tia cực tím bước sóng siêu ngắn. Tuy nhiên, tia EZUV phát ra lúc này sẽ tỏa ra theo mọi hướng. Vậy làm sao để thu thập và hướng chúng về một hướng cố định? Bạn cần thêm một gương phản xạ. Ở phía laser chiếu tới, sẽ có một chiếc gương phản xạ, chịu trách nhiệm hội tụ ánh sáng EZUV và phản xạ ra ngoài. Vậy là bây giờ, bạn đã có trong tay một nguồn sáng EZUV cực kỳ đáng tin cậy. Vẫn còn một vấn đề nhỏ, khi laser bắn vào một giọt thiếc hình cầu chỉ vài chục micromet, hiệu suất chuyển đổi năng lượng vẫn chưa đủ cao, giá mà có thể dàn phẳng giọt thiếc ra rồi bắn, thì mọi chuyện sẽ ổn hơn nhiều. Dàn phẳng ra để bắn à? Có cách, chúng ta lại dùng chính laser. Trước khi bắn phát chính thức, ta bắn một phát dọn đường trước, gọi là xung laser sơ bộ, có năng lượng thấp hơn, chỉ đủ để dàn mỏng giọt thiếc thành một cái đĩa nhỏ. Khi giọt thiếc đang từ từ trải rộng trong môi trường chân không, thì phát laser thứ hai đã ập tới. Dưới tác động của xung laser năng lượng siêu cao, cái bánh thiếc nhỏ ấy bị nung cháy giòn bên ngoài, mềm bên trong và bùng nổ thành plasma. Lúc này năng lượng đã đủ. Công nghệ bắn hai phát này có tên là kỹ thuật tiền xung. Laser bắn mục tiêu, sinh plasma, phát ra tia EZUV. Nghe thì đơn giản, nhưng trên thực tế, việc kiểm soát độ chính xác của quy trình này khó hơn lên trời. Thời gian giữa các sự kiện cực kỳ ngắn, chỉ trong 1/50.000 giây. Trong khoảng thời gian cực ngắn này, giọt thiếc phải được phun ra, bay đến vị trí định sẵn, và đúng lúc đó, hai phát laser phải lần lượt bắn trúng chính xác vào nó. Chưa dừng lại ở đó, trong quá trình bay, các giọt nhỏ sẽ phải kết hợp thành một giọt lớn hơn, nhưng cũng phải bay đúng hướng, đúng vị trí, không lệch trái, không lệch phải, để tránh ảnh hưởng lẫn nhau. Khoảng cách giữa các giọt thiếc phải rất lớn. Vì phải đưa giọt thiếc bay đến đúng vị trí trong khoảng thời gian chỉ 1/50.000 giây, nên tốc độ bay của nó phải cực kỳ nhanh, đạt tới hơn 100 mét mỗi giây. Nhưng chưa hết, laser còn phải liên tục bắn trúng 2 lần vào một giọt thiếc chỉ vài chục micromet, đang lao đi với tốc độ cao như tàu siêu tốc. Bạn nghĩ xem, nó khó đến mức nào? Chính vì thế, để giám sát tư thế bay của thiếc và đảm bảo laser đồng bộ chính xác tuyệt đối, trong hệ thống nguồn sáng EZUV của ASML có tích hợp cả một hệ thống đo lường siêu chính xác. Tuy nhiên, đó vẫn chưa phải là vấn đề cuối cùng. Khi giọt thiếc bị laser bắn phá trong môi trường chân không, không thể chuyển hóa hoàn toàn thành plasma, sẽ luôn có một lượng lớn mảnh vụn thiếc li ti bị phát tán ra không gian. Những mảnh vụn này bay từ tán trong buồng chân không, và nếu rơi trúng gương phản xạ, thì chẳng mấy chốc gương sẽ bị phá hủy nghiêm trọng, mà gương EZUV thì đắt khủng khiếp. Vì vậy, để xử lý vấn đề mảnh vỡ, người ta phải áp dụng kỹ thuật đậy mảnh vỡ. Cụ thể, bơm một lượng nhỏ khí hydrogel có áp suất thấp vào khu vực gần gương phản xạ. Khí hydrogel đóng hai vai trò quan trọng: tản nhiệt, giúp làm mát khu vực này, tạo lớp đệm khí, làm chậm tốc độ bay của mảnh vỡ. Không chỉ vậy, hydrogel còn phản ứng hóa học với thiếc, tạo thành một hợp chất khí gọi là citanon. Kết quả, trước khi mảnh vụn kịp bay tới gương, chúng đã kết hợp với gốc tự do của hydrogel, trở thành khí sạch sẽ, vô hại, sau đó được hệ thống hút khí chân không hút ra ngoài. Với tổ hợp công nghệ cực kỳ tinh vi như vậy, vấn đề tạo nguồn sáng EZUV cuối cùng cũng được giải quyết. Trong thế hệ máy EZUV thứ hai của ASML, hiệu suất chuyển đổi năng lượng đã đạt 5% và công suất phát tia EZUV đạt 250W, cuối cùng cũng đáp ứng được yêu cầu của sản xuất hàng loạt trong thực tế. Vậy giờ thì sao? Chúng ta có thể mang nguồn sáng EZUV này gắn vào cỗ máy quang khắc cũ, rồi bắt đầu tự chế chip bán dẫn được chưa? Không đâu, mọi chuyện chưa kết thúc. Những bạn đã xem phần trước chắc hẳn còn nhớ, để sửa hiện tượng quang sai cầu, giúp hình ảnh mạch điện trên mặt nạ quang học được chiếu một cách hoàn hảo lên lớp quang khắc, chúng ta phải sử dụng rất nhiều thấu kính. Cuối cùng, để tăng chỉ số khúc xạ và nâng cao khẩu độ số, người ta thậm chí còn đổ nước siêu tinh khiết vào giữa thấu kính cuối cùng và lớp quang khắc, tạo nên công nghệ quang khắc ngâm. Nhưng rồi, tia cực tím cực đại nói, tôi xin lỗi, mấy chuyện đó tôi chịu thua. EZUV cực kỳ dễ bị hấp thụ, đến mức không thể xuyên qua không khí, chứ đừng nói đến nước. Để phục vụ loại ánh sáng yếu ớt này, toàn bộ hệ thống quang học phải được đặt trong môi trường chân không. Còn công nghệ quang khắc ngập nước đó, khí còn không xuyên nổi, đòi gì xuyên nước. Thôi, đừng mơ nữa. Nhưng vẫn còn một vấn đề lớn nhất.
Trong thấu kính dày cộp kia, trong kính đó thì chắc chắn là không thể để ánh sáng EUV đi qua được rồi. Vậy làm sao bây giờ? Đổi thấu kính thành gương phản xạ, bạn xuyên không nổi à? Thì thôi, đừng xuyên nữa, phản xạ luôn cho rồi. Gương phản xạ cũng có khả năng hội tụ và tạo ảnh giống như thấu kính, nghe có vẻ hợp lý, nhưng mà vẫn chưa ổn. EUV lại nói, tôi phản xạ cũng yếu lắm đó nha. Chưa kể, ánh sáng phát ra từ nguồn plasma không chỉ có EUV, mà còn lẫn cả các loại bước sóng khác. Kết quả, cái cần phản xạ thì không phản xạ được, cái không cần phản xạ thì lại bị phản xạ đầy đủ, loạn hết cả lên. Vậy làm sao? Thôi được rồi, vì em chỉ có 13,5 nanomet, tụi anh nghĩ cách khác, một lớp phản xạ không đủ mạnh, thế thì xếp nhiều lớp. Chúng ta dùng molybdenum và silicon, hai vật liệu phản xạ EUV rất tốt, để tạo thành các cặp lớp phản xạ, chồng lên nhau 50 lớp như bánh min cơ dếp. Bạn chỉ muốn phản xạ đúng EUV 13,5 nanomet thôi à? Không thành vấn đề, vì ánh sáng phản xạ từ các lớp sẽ giao thoa với nhau, chúng ta chỉ cần kiểm soát chính xác độ dày từng lớp, để đảm bảo chỉ ánh sáng có bước sóng 13,5 nanomet được tăng cường, còn các bước sóng khác bị triệt tiêu. Vậy là xong. Sau một hồi vất vả, cuối cùng cũng nâng được hiệu suất phản xạ lên 70%, nhưng để phản xạ ánh sáng một cách chính xác đến từng phần nhỏ như vậy, bề mặt gương phải cực kỳ phẳng, phẳng tới mức nào, cấp độ nguyên tử. Hãy tưởng tượng một chiếc gương rộng bằng cả Việt Nam, nhưng độ nhám bề mặt không được vượt quá vài mm, chính xác đến mức gần như siêu thực. Tiếp theo, ánh sáng EUV phát ra từ nguồn sẽ được phản xạ qua lại nhiều gương phản xạ, cuối cùng chiếu lên mặt nạ quang học, nhưng mà này, ánh sáng yếu như vậy, ngay cả mặt nạ bạn cũng xuyên không nổi, chính xác, không xuyên được, vậy thì lại phải đổi. Chúng ta cần đổi mặt nạ truyền sáng thành mặt nạ phản xạ kiểu gì, vẫn là bánh min cơ Z 50 lớp đó, mang ra dùng tiếp, những khu vực cần phản xạ, ta dùng các lớp phản xạ đó, còn những vùng không cần phản xạ thì sao, ta phủ lên một lớp hấp thụ ánh sáng. Kết quả, vùng không có lớp hấp thụ, ánh sáng bị phản xạ trở lại, sau đó ánh sáng lại đi qua một đống gương phản xạ nữa, điều chỉnh quang sai lần cuối cùng chiếu lên lớp quang khắc. Tại lớp quang khắc, phần bị chiếu sáng sẽ bị hòa tan trong dung dịch rửa, phần còn lại sẽ bảo vệ bề mặt wafer, tránh bị ăn mòn. Tiếp theo là giai đoạn khắc, phần không được bảo vệ sẽ bị máy khắc gọt xuống, các rãnh mạch từ mặt nạ sẽ được truyền lên bề mặt wafer. Vậy là đã xong, đây chính là nguyên lý thiết kế cơ bản của máy quang khắc EUV. Với bước sóng chỉ 13,5 nanomet, nhỏ hơn cả ví rút, kết hợp hàng loạt kỹ thuật quang học tinh vi, EUV dễ dàng khắc được những chi tiết trên chip chỉ vài nanomet. Đây chính là đỉnh cao tuyệt đối của công nghệ quang khắc hiện nay và trên toàn thế giới. Chỉ duy nhất ASML đưa được cỗ máy này vào sản xuất thương mại. Nhưng ASML không phải thành công của riêng Hà Lan, đó là kết tinh của chuỗi cung ứng toàn cầu. Thấu kính từ Đức, nguồn sáng từ Mỹ, công nghệ hợp lực từ nhiều quốc gia. Việt Nam hiện chưa mơ tới việc tự chế tạo máy quang khắc, cỗ máy phức tạp bậc nhất hành tinh, nhưng cũng chẳng cần hoảng loạn khi bị chặn công nghệ, bởi ngay cả Mỹ hay Trung Quốc, nếu bị cô lập khỏi hệ sinh thái toàn cầu, cũng sẽ phải bó tay. Trong thời đại mà địa chính trị lấn sân công nghệ, Việt Nam cần giữ đầu lạnh, chúng ta đang làm tốt vai trò gia công, từ dây chuyền của Samsung đến nhà máy của Intel, và tiếp tục hút vốn nhờ vị trí trung lập, nhưng không thể mãi dừng ở đó, phải học làm linh kiện, đào tạo kỹ sư, kết nối cả Đông lẫn Tây, đó là con đường duy nhất để chen chân vào cuộc chơi bán dẫn. Việt Nam không cần ôm giấc mộng tự lực toàn phần, mà nên chọn vị trí khôn ngoan trong chuỗi giá trị. Chiến tranh thương mại có thể là biến cố, nhưng cũng là cơ hội tái sắp xếp bàn cờ, quan trọng là ta đi đúng nước. Mình biết, nhiều bạn đang xem video này vẫn còn ngồi trên ghế nhà trường, nhưng chính các bạn, không ai khác, sẽ là thế hệ có cơ hội tận mắt chứng kiến và trực tiếp góp mặt vào cuộc cách mạng công nghệ vĩ đại nhất thập kỷ tới. Nếu video này có thể thắp lên một tia lửa nhỏ trong lòng bạn, thì hãy để trí tuệ và đôi tay người Việt trở thành một phần của hành trình đó, giúp Tổ quốc hoàn thành cuộc tiến hóa tối thượng trong ngành bán dẫn. Vậy còn chờ gì nữa, bắt đầu cọ sát với máy quang khắc đi thôi. Video hôm nay đến đây là hết, làm ra những nội dung như thế này thật sự không dễ, nên nếu thấy hữu ích, hãy like và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn nhiên liệu để mình đi tiếp trên hành trình chia sẻ tri thức. Nếu thấy nội dung xứng đáng, bạn cũng có thể mời mình một ly cà phê qua mã QR code trên màn hình. Mình rất trân trọng từng sự đóng góp. Hẹn gặp lại trong video tiếp theo, nơi chúng ta tiếp tục khám phá những công nghệ định hình tương lai.